cuộc đời này, ai rồi cũng từng bị một ai đó làm tổn thương. Có thể là người ta tin tưởng nhất, người từng thương yêu nhất, hoặc cũng có thể là chính bản thân mình. Những vết thương ấy không chỉ là những cú sốc tức thời, mà chúng có thể theo ta suốt quãng đời còn lại, ăn sâu vào tim, để lại những dấu vết không thể xóa nhòa. Đôi khi, những vết thương ấy kéo dài đến cả chục năm, trở thành sẹo trong trái tim, biến thành hận thù, oán trách. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi mình, nếu không thể tha thứ, liệu chúng ta có thể sống an yên? Lời dạy của Đức Phật là sự thức tỉnh trong từng tâm hồn đầy tổn thương. Khi chúng ta chịu đựng một nỗi đau nào đó, lòng chúng ta có thể trở nên cứng rắn như đá. Chúng ta dễ dàng kết luận rằng tha thứ là dấu hiệu của sự yếu đuối, rằng tha thứ có nghĩa là chúng ta bỏ qua những sai lầm và chấp nhận sự lạm dụng. Nhưng chính trong sự giận dữ, trong việc nắm chặt quá khứ, chúng ta lại trở thành nô lệ cho những cảm xúc tiêu cực ấy. Nếu chúng ta không tha thứ, liệu có thể sống thật sự an yên? Tha thứ không phải là quên đi, mà là sự giải thoát cho chính mình. Tha thứ là một quyết định cao thượng, không phải vì người khác, mà là vì bản thân chúng ta. Là vì chúng ta xứng đáng có một trái tim trong sáng, nhẹ nhàng, không bị trói buộc bởi những cảm xúc tiêu cực. Tha thứ là mở ra một không gian trong tâm hồn để tình yêu thương, sự bình yên và hạnh phúc có thể đi vào. Khi chúng ta tha thứ, chúng ta không cho phép bản thân mình tiếp tục bị tổn thương, không cho phép kẻ làm hại mình tiếp tục chi phối cuộc sống của mình. Có một câu hỏi mà rất nhiều người giữ trong lòng nhưng không dám thốt lên: làm sao tôi có thể tha thứ cho người đã khiến tôi đau đến như vậy? Họ lừa dối bạn, phản bội bạn, bỏ rơi bạn, hay làm bạn tổn thương suốt một thời gian dài. Mỗi lần nghĩ về những gì đã qua, trái tim bạn lại se lại vì nỗi đau ấy, vì cảm giác bị bỏ rơi và không được trân trọng. Và rồi một ngày, bạn nghe một lời khuyên từ ai đó: hãy tha thứ đi, cho lòng nhẹ nhàng. Nhưng bạn không thể làm được. Bạn nghĩ rằng tha thứ có nghĩa là bạn sẽ mở cửa cho những người đã làm tổn thương bạn, để họ tiếp tục làm khổ bạn. Bạn nghĩ rằng nếu bạn tha thứ, thì bạn đang cho phép họ tiếp tục hành hạ bạn. Thực tế không phải như vậy. Tha thứ không phải là vì người đó xứng đáng, mà là vì bạn xứng đáng được bình yên. Tha thứ không có nghĩa là bạn chấp nhận hành động sai trái của họ. Tha thứ là hành động giải phóng bản thân khỏi sự gánh nặng của nỗi đau. Khi bạn giữ chặt trong lòng sự oán hận, bạn không chỉ tiếp tục chịu đựng nỗi đau, mà còn mệt mỏi trong việc giữ gìn những cảm xúc tiêu cực ấy. Tha thứ là một món quà bạn dành cho chính mình để có thể sống nhẹ nhàng hơn. Trong cuộc sống, sự tha thứ không phải là một hành động dễ dàng, và chắc chắn không phải lúc nào cũng xảy ra ngay lập tức. Nhưng nếu bạn có thể thực sự hiểu rằng tha thứ là một hành trình của sự giải thoát, bạn sẽ nhận ra rằng việc bỏ qua những vết thương không phải là hành động ngu ngốc, mà là một cách để tiến về phía trước. Tha thứ là mở cửa cho sự bình yên trong tâm hồn, để tình yêu thương và sự hạnh phúc có thể bắt đầu tìm thấy con đường vào trái tim bạn. Đức Phật từng dạy rằng không có sự thù hận nào có thể tiêu diệt thù hận, chỉ có tình thương mới có thể làm điều đó. Điều này nhắc nhở chúng ta rằng hận thù chỉ kéo dài thêm đau khổ, nhưng tình thương có thể chữa lành mọi vết thương. Tình thương không phải là cho phép người khác làm tổn thương mình, mà là để chính chúng ta tìm thấy sự an bình trong tâm hồn. Tha thứ là một hành động của trí tuệ. Khi bạn có thể tha thứ, bạn không còn bị chi phối bởi những vết thương quá khứ. Bạn không còn là nạn nhân của những sai lầm của người khác. Bạn là người làm chủ cuộc đời mình, làm chủ cảm xúc của mình, và sống trong sự tự do, bình an mà bạn xứng đáng có. Tha thứ cũng là cách để bạn chuyển hóa nỗi đau thành sức mạnh, thành sự trưởng thành. Bạn sẽ không chỉ tha thứ cho người khác, mà còn học được cách tha thứ cho chính mình. Tha thứ cho những quyết định sai lầm, những lúc yếu đuối, những vết thương mà bạn không thể xóa nhòa ngay lập tức. Chắc chắn sẽ có những lúc trong đời bạn cảm thấy khó khăn, và việc tha thứ không dễ dàng chút nào. Nhưng mỗi khi bạn tha thứ là một bước gần hơn đến sự giải thoát. Khi bạn giải thoát khỏi những vướng bận trong lòng, bạn sẽ thấy được sức mạnh của sự an yên, của một trái tim nhẹ nhàng, không còn bị tổn thương nữa. Chính bạn
Bằng sự tha thứ sẽ cho mình một cuộc sống đầy ắp niềm vui và sự tự do. Vì vậy, đừng ngần ngại, hãy tha thứ, không phải vì người đó xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được bình yên. Câu chuyện về người mẹ và con dâu là một bài học sâu sắc về lòng từ bi và sức mạnh của sự tha thứ. Một người mẹ già suốt cả cuộc đời đã hết lòng chăm sóc gia đình, nhưng lại phải đối mặt với sự hắt hủi, thờ ơ của chính con dâu mình. Bà sống trong sự cô đơn, không có ai chăm sóc hay hỏi han. Chỉ có những buổi chiều tĩnh lặng với chiếc đài cát sét cũ, nghe những lời kinh Phật như một cách để giữ bình an trong tâm hồn. Bà không oán hận hay trách móc, mà đơn giản chỉ là chấp nhận, làm những gì có thể, tiếp tục yêu thương mà không đòi hỏi. Nhưng khi con dâu của bà gặp tai nạn và phải nhập viện, cả nhà đều hoang mang, lo lắng. Mọi người đều bận rộn với công việc, không ai có thời gian để chăm sóc cho con dâu. Trong khi đó, người mẹ già dù đã bị bỏ quên, lại lặng lẽ đi chợ, nấu cháo và mang vào viện. Con dâu nhìn thấy sự chăm sóc ấy và không kìm được nước mắt. Cô hỏi mẹ, sao mẹ vẫn lo cho con, trong khi con từng đối xử tệ bạc với mẹ như vậy? Người mẹ cười hiền hòa và trả lời một cách đầy từ bi, nếu mẹ không tha thứ, mẹ cũng đau khổ như con. Mẹ thương con vì con vẫn còn vô minh. Câu trả lời ấy giản dị, nhưng lại chứa đựng một chân lý sâu sắc. Tha thứ không phải là cho người khác một cơ hội, mà là để giải thoát chính mình khỏi nỗi đau và hận thù. Người mẹ đã hiểu rằng nếu không tha thứ, bà sẽ sống trong sự giận dữ, đau khổ không nguôi, và điều đó sẽ khiến bà mất đi sự bình an trong tâm hồn. Tha thứ không phải là sự yếu đuối hay là chấp nhận hành động sai trái, mà là một hành động của lòng từ bi, của sự hiểu biết và sự giác ngộ. Phật dạy rằng tha thứ không phải vì người khác xứng đáng, mà vì chính mình xứng đáng được sống trong an yên. Nếu chúng ta giữ trong lòng sự thù hận, không chỉ người kia chịu khổ, mà chính bản thân chúng ta cũng phải gánh chịu đau đớn và nỗi buồn không nguôi. Tha thứ là một cách để giải thoát chính mình khỏi địa ngục tâm lý, là cách để chúng ta không bị giam cầm bởi những cảm xúc tiêu cực, bởi những vết thương trong quá khứ. Qua câu chuyện này, chúng ta cũng nhận ra rằng sự tha thứ không chỉ dành cho người khác, mà cũng là một hành động mà chúng ta làm vì chính bản thân mình. Tha thứ là sự giải phóng, là cách để chúng ta tiếp tục sống một cuộc đời bình an, nhẹ nhàng. Người mẹ trong câu chuyện đã chọn tha thứ, không phải vì con dâu xứng đáng, mà vì bà biết rằng nếu không tha thứ, chính bà sẽ phải sống trong nỗi đau suốt đời. Tha thứ là sự từ bi lớn nhất, là khi ta biết người kia đang khổ nhưng không nhận ra, và ta chọn cách yêu thương họ, không vì họ xứng đáng, mà vì ta xứng đáng có một trái tim rộng mở và bình an. Tha thứ luôn là một hành động đầy thử thách, và đôi khi là một bước đi khó khăn trên con đường tâm linh. Mặc dù chúng ta biết rằng tha thứ là cần thiết để đạt được sự bình an trong tâm hồn, nhưng khi đối diện với những tổn thương sâu sắc, việc tha thứ có thể trở nên khó khăn đến mức dường như không thể thực hiện được. Vì sao lại như vậy? Tại sao ta lại khó có thể buông bỏ, dù biết rằng chỉ khi tha thứ, ta mới có thể thoát khỏi nỗi đau? Một trong những lý do lớn nhất khiến chúng ta khó tha thứ chính là mong muốn công bằng. Chúng ta cho rằng khi ai đó làm sai, họ phải chịu trách nhiệm về hành động của mình, phải nhận lấy quả báo. Tâm lý này xuất phát từ bản năng tự vệ và sự khẳng định quyền lợi của mình. Khi bị tổn thương, chúng ta cảm thấy rằng phải có một sự công bằng, rằng người gây tổn thương phải chịu hậu quả. Nhưng trong khi chúng ta chờ đợi sự công bằng, chúng ta lại để nỗi đau kéo dài, khiến bản thân không thể thoát ra. Ta cứ bám víu vào cảm giác bị tổn thương và mong muốn người kia phải trả giá. Nhưng thực tế là nỗi đau đó chỉ làm cho chính ta càng đau đớn thêm, chứ không làm người kia chịu khổ. Thứ hai, ta vẫn ôm chặt ký ức của những tổn thương. Ký ức về những lời nói cay nghiệt, ánh mắt đầy sự lạnh nhạt, hay những hành động vô cảm mà người kia dành cho ta, như một vết thương sâu trong lòng, khó có thể xóa nhòa. Mỗi khi nghĩ lại, nỗi đau ấy lại trỗi dậy, và ta không thể thoát ra khỏi vòng xoáy của cảm xúc tiêu cực. Chính vì vậy, ta không thể dễ dàng tha thứ, vì ta luôn cảm thấy như đang sống lại những khoảnh khắc đó
trải qua nỗi đau một lần nữa. Đó chính là lý do khiến ta không thể buông bỏ, vì ta cảm thấy việc quên đi là không thể, và vì ta không nhận ra rằng việc quên không phải là mục tiêu, mà là việc không để những ký ức đau buồn đó chi phối hiện tại. Cuối cùng, ta định nghĩa sai về tha thứ. Chúng ta thường nghĩ rằng tha thứ là sự yếu đuối, là việc thừa nhận rằng người kia không sai, rằng hành động của họ là chấp nhận được. Thực tế, việc tha thứ không phải là cho phép người khác làm tổn thương mình lần nữa, mà là một hành động giải thoát bản thân khỏi sự đau khổ. Tha thứ không phải là sự yếu đuối, mà là một sức mạnh lớn lao, là khả năng làm chủ cảm xúc, là sự kiên cường và trí tuệ để không để quá khứ ảnh hưởng đến hiện tại. Phật dạy rằng tha thứ không phải là quên, mà là không để quá khứ chi phối hiện tại. Điều này có nghĩa là tha thứ không yêu cầu ta phải quên đi những tổn thương, mà là học cách để không để những ký ức ấy ảnh hưởng đến sự an yên trong tâm hồn mình. Việc nhớ lại những tổn thương, những vết thương xưa cũ có thể là một phần trong quá trình chữa lành, nhưng điều quan trọng là chúng ta không để những ký ức ấy điều khiển hành động và cảm xúc của mình trong cuộc sống hiện tại. Phật cũng dạy rằng khi ta giữ mãi nỗi hận thù, người gây tổn thương cho ta không bị ảnh hưởng gì. Họ có thể đã quên đi những gì đã làm, có thể họ không còn cảm thấy gì về hành động của mình, nhưng ta lại gánh chịu nỗi đau này ngày qua ngày, và ta chính là người đau đớn nhất. Việc ôm giữ nỗi hận thù giống như ta nắm chặt thanh gươm sắt, mặc dù chính tay ta bị cắt đau. Tha thứ là khi ta quyết định buông tay khỏi thanh gươm ấy, để không còn máu chảy từ chính bàn tay đang nắm giữ nó. Khi tha thứ, ta không chỉ tha thứ cho người khác, mà còn là một cách để tự giải thoát mình khỏi sự giam cầm của nỗi đau và sự giận dữ. Tha thứ là một hành động của sự từ bi, là khi ta nhận ra rằng mọi người đều có những sai lầm và yếu đuối, và ta cũng không phải là người hoàn hảo. Tha thứ không phải là việc chấp nhận sự tổn thương một cách vô điều kiện, mà là nhận ra rằng buông bỏ hận thù chính là con đường ngắn nhất để đạt được sự bình an trong tâm hồn. Trong cuộc sống, việc tha thứ chính là chìa khóa để chúng ta có thể giải thoát khỏi những nỗi đau, sự giận dữ và hận thù, để sống một cuộc đời nhẹ nhàng, bình an và hạnh phúc. Khi ta tha thứ, không chỉ người khác được giải thoát, mà chính bản thân ta cũng được giải thoát khỏi mọi gánh nặng tâm lý. Câu chuyện về người chồng bị phản bội nhưng không chọn trả thù là một minh chứng rõ ràng về sức mạnh của sự tha thứ và cách mà một người có vượt qua những tổn thương sâu sắc trong cuộc sống để tìm thấy sự bình an trong tâm hồn. Khi phát hiện vợ ngoại tình, người đàn ông đó trải qua một cơn giận dữ tột độ. Cảm giác bị phản bội không chỉ làm tổn thương tình cảm, mà còn làm rối loạn tâm trí, khiến anh ta muốn trả thù, thậm chí là nghĩ đến việc tự kết thúc cuộc sống. Đây là cảm xúc hết sức tự nhiên khi đối diện với những tổn thương lớn, nhưng nó cũng là dấu hiệu của việc tâm hồn đang chìm trong cơn sóng gió. Tuy nhiên, trong khoảnh khắc đầy giận dữ ấy, người đàn ông đã nhớ đến một câu trong kinh Phật: oán thù không thể dập tắt bởi oán thù, oán thù chỉ có thể dập tắt bằng tình thương. Đây chính là điểm chuyển biến quan trọng trong câu chuyện, khi anh ta chọn không để cơn giận dẫn dắt hành động của mình. Thay vì đối mặt với vợ bằng sự căm hận và trả thù, anh ta quyết định im lặng, rút lui và ly hôn trong sự bình an. Quyết định này không chỉ là sự lựa chọn tránh xa cơn sóng giận, mà còn là một bước đi cao thượng để bảo vệ sự thanh thản trong tâm hồn mình. Khi anh ta đi học Phật và tham gia các hoạt động thiện nguyện, giúp đỡ những đứa trẻ nghèo vùng cao, anh đã tìm được niềm vui và bình an trong hành động bác ái. Thay vì vùi mình trong nỗi đau và giận dữ, anh đã dùng tình thương để chữa lành vết thương trong lòng. Hành động này không chỉ giúp anh khỏi cảm giác tội lỗi hay sự phẫn nộ, mà còn giúp anh tìm thấy ý nghĩa lớn hơn trong cuộc sống. Nhiều năm sau, vợ cũ tìm đến anh, khóc và thừa nhận rằng cô không thể tìm thấy thanh thản trong tâm hồn kể từ khi rời xa anh. Anh mỉm cười và nói: tôi đã tha thứ từ lâu, nhưng tha cho tôi, chứ không phải cho cô. Câu nói này thể hiện rõ sự trưởng thành và cái nhìn sâu sắc về việc tha thứ trong cuộc sống. Anh đã không chỉ tha thứ cho vợ cũ vì cô, mà vì chính bản thân mình. Tha thứ không chỉ là một hành động từ bi đối với người khác, mà còn là sự giải thoát cho chính mình.
Khi anh tha thứ, anh đã từ bỏ sự đau khổ, hận thù và những cảm xúc tiêu cực để mở ra một con đường mới cho mình, một con đường dẫn đến bình an và hạnh phúc. Câu chuyện này cũng là một bài học lớn về sự trưởng thành trong tâm linh. Một người đủ bản lĩnh để tha thứ là người đã vượt qua được những cảm xúc tiêu cực, đứng lên trên sự tổn thương và học cách sống với một trái tim rộng mở, không bị cột chặt trong quá khứ. Tha thứ là một quá trình chữa lành, là sự giải thoát tâm hồn khỏi những khổ đau do oán thù gây ra. Và người nào học được cách tha thứ, họ đã bước lên một tầng cao hơn trong đời sống tâm linh, nơi mà sự bình an không bị ảnh hưởng bởi những biến động bên ngoài, mà là một trạng thái tự tại từ trong tâm. Tha thứ không phải là một điều dễ dàng, nhưng nó chính là con đường dẫn đến tự do. Người đàn ông trong câu chuyện đã cho chúng ta thấy rằng tha thứ không phải là việc chấp nhận hành động sai trái của người khác, mà là việc chọn không để những sai lầm đó tiếp tục làm tổn thương mình. Và khi ta có thể buông bỏ hận thù, tâm hồn sẽ trở nên rộng mở và thanh thản, như một tấm gương phản chiếu sự bình yên. Lời Phật dạy về tha thứ trong Kinh Pháp Cú có một sự sâu sắc mà ít ai có thể dễ dàng nhận ra. Câu nói, ai nắm giữ giận dữ giống như nắm than hồng để ném người khác, nhưng lại là chính mình bị bỏng trước, đã chỉ ra một sự thật đau lòng về tâm trạng giận dữ và hận thù. Khi chúng ta nuôi dưỡng những cảm xúc này, chúng không chỉ gây tổn thương cho người mà chúng ta giận, mà chính bản thân chúng ta mới là người chịu đau đớn đầu tiên. Giống như việc nắm một cục than hồng, tưởng rằng mình sẽ ném đi để làm hại người khác, nhưng cuối cùng lại là tay mình bị bỏng trước tiên. Đây là minh chứng rõ ràng rằng giận dữ và hận thù chỉ làm tổn thương chính mình, kéo dài sự khổ đau mà không thể giải quyết được vấn đề. Tha thứ không phải là điều kiện. Nhiều người nghĩ rằng tha thứ chỉ có thể thực hiện được khi người kia xin lỗi hoặc khi tình huống đã thay đổi. Tuy nhiên, Phật dạy rằng tha thứ không phụ thuộc vào bất kỳ điều kiện nào. Nó là một hành động chủ động từ bên trong, là sự giải thoát của tâm hồn, chứ không phải là để chờ đợi sự đền đáp từ người khác. Tha thứ là bước đi của chính bạn, không phải vì người kia xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được sống trong bình an và tự do khỏi sự hận thù. Tha thứ không cần người kia xin lỗi. Trong nhiều trường hợp, người gây tổn thương có thể không nhận ra sai lầm của họ, hoặc có thể không bao giờ xin lỗi. Tuy nhiên, điều này không làm giảm đi giá trị của sự tha thứ. Tha thứ là để giải thoát bản thân khỏi gánh nặng của oán thù và giận dữ. Phật dạy rằng nếu bạn chờ đợi người khác thay đổi trước khi tha thứ, bạn sẽ mãi sống trong khổ đau. Thực tế, sự tha thứ là một hành động tự do cho chính mình, để không bị giam cầm bởi những cảm xúc tiêu cực. Tha thứ là hành động giải thoát chính mình khỏi nghiệp cũ. Khi ta tha thứ, không chỉ là sự giải thoát cho người khác, mà quan trọng hơn là giải thoát cho chính tâm hồn mình khỏi những ràng buộc của quá khứ. Hận thù là một nghiệp cũ mà chúng ta vô tình mang theo, và chỉ có tha thứ mới có thể cắt đứt sợi dây trói buộc đó. Khi tha thứ, bạn không còn bị những vết thương của quá khứ chi phối, mà tâm hồn được tự do, nhẹ nhàng và trong sáng hơn. Hận thù chỉ nối dài vòng luân hồi khổ đau. Khi chúng ta nuôi dưỡng hận thù, chúng ta không chỉ gây đau khổ cho người khác, mà chính mình cũng sẽ tiếp tục chìm trong sự khổ đau ấy. Hận thù như một vòng lặp không ngừng nghỉ, kéo dài sự tổn thương trong tâm hồn chúng ta và không bao giờ mang lại sự bình an. Đây là một vòng luân hồi khổ đau mà chỉ có sự tha thứ mới có thể cắt đứt. Tha thứ cắt đứt dây trói, đưa tâm đến gần giải thoát. Tha thứ chính là hành động giải phóng, cắt đứt những dây trói đang giữ chặt tâm hồn khỏi những cảm xúc tiêu cực. Khi bạn tha thứ, bạn đang mở ra cánh cửa của sự giải thoát, đưa tâm hồn của mình đến gần hơn với sự bình an, tự do và hạnh phúc. Tha thứ không chỉ là hành động tốt cho người khác, mà là cách để bạn trả lại cho chính mình sự thanh thản và bình an. Bắt đầu tha thứ từng chút một là một quá trình đòi hỏi kiên nhẫn và sự thấu hiểu. Mỗi bước trong quá trình này giúp bạn dần dần buông bỏ những cảm xúc tiêu cực và mở ra con đường chữa lành cho chính mình. Dưới đây là những cách bạn có thể bắt đầu thực hành tha thứ một cách nhẹ nhàng và hiệu quả. Một là nhận diện cảm xúc tổn thương mà không phán xét.
Bước đầu tiên để bắt đầu tha thứ là nhận diện và chấp nhận cảm xúc tổn thương mà bạn đang trải qua. Khi cảm thấy giận dữ, đau buồn hay thất vọng, đừng vội phán xét bản thân hay người khác. Hãy nói với chính mình: tôi biết tôi đang giận, tôi biết tôi tổn thương, và điều đó không sai. Việc nhận thức và thừa nhận cảm xúc sẽ giúp bạn không bị cuốn vào vòng xoáy của cảm xúc tiêu cực. Đây là bước quan trọng để bạn không phủ nhận cảm giác của mình, mà thay vào đó chấp nhận chúng như một phần tự nhiên của cuộc sống. 2 là tự nhủ: tôi không muốn giữ nỗi đau này lâu hơn nữa. Khi đã nhận diện được cảm xúc, bạn cần tự nhủ với chính mình rằng bạn không muốn giữ nỗi đau này nữa. Bạn có thể nói: tôi không muốn giữ nỗi đau này lâu hơn nữa. Lý do là vì nó chỉ làm tổn hại đến bạn, gây ra sự mệt mỏi cả về thể chất lẫn tinh thần. Nỗi đau không chỉ khiến bạn không thể sống trọn vẹn, mà còn ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần và thể chất của bạn. Để có thể sống hạnh phúc và bình an, bạn cần phải cho phép mình buông bỏ những vết thương cũ, không để chúng chi phối cuộc sống của mình nữa. 3 là viết thư nhưng không cần gửi. Một trong những cách hữu hiệu để giải tỏa cảm xúc là viết thư. Bạn không cần phải gửi nó cho ai cả. Viết thư là cách để bạn bày tỏ những cảm xúc đang bị dồn nén, những nỗi đau mà bạn không thể thốt lên thành lời. Việc này giúp bạn nhìn nhận rõ ràng hơn về những cảm xúc và suy nghĩ của mình. Sau khi viết thư, bạn có thể đốt lá thư như một nghi lễ tiễn biệt quá khứ, để giải phóng bản thân khỏi những khổ đau không cần thiết. Hành động này không chỉ giúp bạn cất mối liên kết với quá khứ, mà còn là cách để bạn tiếp nhận sự thanh thản và nhẹ nhàng hơn. 4 là làm một hành động thiện thay cho oán trách. Khi bạn cảm thấy mình đang bị tổn thương và muốn trút giận, thay vì hành động theo cảm xúc tiêu cực, hãy thử làm một hành động thiện. Điều này có thể đơn giản như giúp đỡ người khác, làm từ thiện hay dành thời gian chăm sóc ai đó. Một người đàn ông trong câu chuyện đã chọn đi giúp người thay vì trả thù. Hành động này không chỉ giúp bạn quên đi sự oán trách, mà còn mang lại sự bình an trong lòng. Làm việc thiện giúp bạn cảm nhận được sự rộng lượng và yêu thương. Từ đó, tâm hồn bạn sẽ được thanh thản hơn. Bắt đầu tha thứ từng chút một không phải là một điều dễ dàng, nhưng qua mỗi bước nhỏ, bạn sẽ dần dần cảm nhận được sự nhẹ nhàng và bình an. Tha thứ là một quá trình giải thoát bản thân khỏi gánh nặng tâm lý và mang lại sự thanh thản trong cuộc sống. Ngày hôm nay, bạn có đang mang một bóng hình nào đó trong lòng mà mỗi khi nhớ lại là tim đau không thở nổi? Hãy dành 1 phút, nhắm mắt lại. Người ấy đã làm tôi đau, nhưng từ hôm nay, tôi sẽ không cho người ấy quyền làm khổ tôi nữa. Tôi tha thứ không vì người đó xứng đáng, mà vì tôi muốn được thanh thản. Tôi buông vì tôi chọn ánh sáng. Cầu mong bạn sớm có ngày lòng nhẹ như mây trời, tâm bình như mặt hồ, và sống trọn từng hơi thở. Bạn thân mến, tha thứ không phải là món quà dành cho người khác, mà là món quà bạn tự trao cho chính mình để buông xuống nỗi đau, giải thoát khỏi quá khứ và bước vào hành trình mới của tâm hồn. Tha thứ là hành động không chỉ giúp bạn giải thoát khỏi sự oán hận, mà còn đưa bạn đến gần hơn với sự bình an nội tâm. Nó là một hành trình từ bóng tối sang ánh sáng, từ khổ đau sang tự do. Nếu video này chạm đến trái tim bạn, hãy để lại một bình luận, chia sẻ với bạn bè và ấn theo dõi kênh Cổ Nhân Xưa của chúng tôi. Chúc bạn sớm tìm được bình yên đích thực, nơi không còn giận hờn, không còn oán trách, mà chỉ còn tình thương và ánh sáng. Hãy bước đi với tâm hồn thanh thản, nhẹ nhàng và tự do, vì bạn xứng đáng với sự bình an mà mình đang tìm kiếm.